Có một thời gian tôi nghĩ rằng nếu mình thành tâm cầu xin thì sư phụ sẽ cho mình công năng, cho mình thấy thiên mục, cho mình những điều kỳ diệu. Nhưng càng cầu tôi lại càng rối, càng mong tôi lại càng xa. Bạn đã bao giờ, khi bước vào tu luyện, lại âm thầm mong một điều gì đó đặc biệt không? Nào là một chút công năng, một chút cảm hứng, hay thậm chí là mở thiên mục để thấy điều người khác không thấy không? Tôi đã từng như vậy, và chính điều đó suýt khiến tôi đi lệch khỏi con đường tu luyện. Cho đến một ngày, tôi nhận ra, thứ mình cầu chính là thứ đang kéo mình xuống. Trong hành trình tu luyện của tôi, có một giai đoạn mà đến bây giờ nhìn lại, tôi hiểu rằng, không phải cứ bước vào tu luyện là đúng đường, mà tâm mình đặt ở đâu, mới quyết định mình đang đi về đâu. Hôm nay, tôi muốn chia sẻ một hành trình rất thật của chính mình, từ một người đi tìm cái thấy được, đến khi hiểu ra rằng, con đường tu luyện không nằm ở việc cầu xin, mà nằm ở việc buông bỏ. Tôi bước vào tu luyện không phải là người trắng tinh. Trước đó, tôi đã đọc và viết rất nhiều sách, tìm hiểu nhiều con đường khác nhau, từ tôn giáo này đến tôn giáo khác, từ sách thiền, sách Phật, cho đến những lý thuyết về năng lượng, vũ trụ, và từ lý thuyết đến thực hành. Tôi từng tin rằng, càng biết nhiều, mình càng tiến gần chân lý. Nhưng thực tế thì ngược lại, càng học nhiều thứ lẫn lộn, tôi càng cảm thấy mình không đứng vững ở đâu cả. Trong lòng lúc đó luôn có một khoảng trống, đó là biết nhiều, nhưng không hiểu sâu, tin, nhưng không chắc, tri, nhưng không biết mình đang đi về đâu. Và sâu trong đó, có một suy nghĩ mà lúc đó tôi không nhận ra. Tôi muốn hơn người khác trong lĩnh vực tâm linh. Khi bước vào tu luyện, ban đầu tôi vẫn mang theo tâm đó. Tôi luyện công nhưng lại để ý xem rằng, mình có cảm giác gì không? Có luồng khí nào chạy không? Có thấy gì đặc biệt không? Nếu có một chút phản ứng trong thân thể, thì lúc đó tôi vui. Nếu không có gì xảy ra, tôi lại thấy thiếu thiếu điều gì đó. Lúc đó, tôi tưởng rằng mình đang tinh tấn, nhưng thực ra là tôi đang truy cầu. Sau một thời gian, tôi bắt đầu trải qua một số trạng thái rất lạ. Có lúc, khi luyện công, thân thể nhẹ đi rõ rệt. Có lúc, trong tĩnh lặng, cảm giác như mình không còn ở trong không gian bình thường nữa. Những trải nghiệm đó, nếu nói thật, rất dễ khiến con người ta động tâm. Bạn có nghĩ vậy không? Và tôi cũng không ngoại lệ. Tôi bắt đầu suy nghĩ, có phải mình đang tiến bộ nhanh không? Có phải mình có căn cơ tốt không? Chính từ đó, một suy nghĩ nguy hiểm xuất hiện. Đó là mong muốn những trạng thái đó lặp lại. Nhưng điều kỳ lạ là, càng mong thì càng không có. Càng để ý thì càng mất. Thậm chí có những giai đoạn, tâm tôi trở nên bất ổn. Luyện công mà không còn tỉnh nữa. Học pháp mà đầu óc cứ nghĩ đến trải nghiệm. Trong lòng sinh ra so sánh với người khác. Đó là lúc tôi nhận ra, mình đang đi sai. Cái sai ngay từ điểm xuất phát. Đó là tâm truy cầu. Khi mới bước vào tu luyện, tôi mang theo một thứ mà lúc đó tôi không nhận ra. Tôi muốn thấy điều gì đó khác thường. Tôi muốn có trải nghiệm đặc biệt. Tôi muốn chứng minh rằng con đường này là đúng. Và sâu xa hơn, tôi muốn nhanh chóng đạt được điều gì đó hơn người thường. Nhìn lại, đó không phải là tu luyện. Đó là trao đổi. Tôi dùng niềm tin để đổi lấy kết quả. Tôi dùng điều tôi cố gắng để đổi lấy cái cảm giác đặc biệt. Nhưng tu luyện chân chính không vận hành theo cách đó. Sau một thời gian luyện công và học pháp,
tôi bắt đầu trải qua những thay đổi rất rõ. Tôi tự hỏi mình rằng, đây có phải là công năng không? Mình có đang tiến nhanh hơn người khác không? Và rồi, tâm lại dao động. Những gì đáng lẽ chỉ là phụ trợ trên con đường tu luyện, lại trở thành trọng tâm trong suy nghĩ của tôi. Có những giai đoạn, tôi gặp phải sự nhiễu loạn rất rõ ràng. Khi đọc sách thì tâm không tĩnh. Khi luyện công thì suy nghĩ chen vào liên tục. Có lúc còn cảm thấy nghi hoặc chính mình. Nhưng điều tôi nhận ra sau này là can nhiễu không đáng sợ. Cái đáng sợ là mình tin vào nó. Khi tâm không vững, thì mọi thứ đều có thể làm mình dao động. Khi tâm vững rồi, thì dù có chuyện gì xảy ra, cũng không làm mình lệch khỏi con đường mình đã chọn. Có một bước ngoặt rất rõ trong hành trình của tôi. Đó là khi tôi ngừng cầu xin, không còn cầu công năng, không còn mong thấy thiên mục, không còn đặt mục tiêu phải đạt được điều gì đó. Tôi chỉ tập trung vào một việc. Đó là tu tâm tính của mình. Là ở chỗ, khi tôi không còn muốn đó, thì nội tâm lại trở nên nhẹ hơn rất nhiều. Và chính lúc đó, mọi thứ trở nên rõ ràng hơn. Tôi bắt đầu nhìn lại chính mình một cách nghiêm túc. Tôi tự hỏi, tại sao mình tu luyện? Câu trả lời ban đầu của tôi rất đẹp. Đó là muốn đề cao bản thân, muốn sống tốt hơn, và muốn hiểu chân lý. Nhưng khi đào sâu hơn, tôi thấy một lớp khác. Đó là tôi muốn đạt được điều gì đó. Tôi muốn có được một thứ gì đó. Dù là công năng hay thiên mục, thì bản chất vẫn là cầu. Và cầu chính là chấp trước. Lúc đó tôi mới hiểu ra một điều mà trước đây chỉ đọc, chứ chưa thực sự ngộ. Tu luyện không phải là để lấy thêm, mà là để buông đi. Có đúng vậy không? Nếu nói thật, tôi từng là người rất tham. Không phải tham vật chất, mà là tham trải nghiệm, tham hiểu biết, và tham cảm giác cao hơn. Tôi từng nghĩ đó là tiến bộ. Nhưng thực chất, đó là một dạng chấp trước rất tinh vi. Tôi phải bỏ đi suy nghĩ hơn thua, bỏ đi mong cầu, bỏ đi cả cái tôi muốn tu tốt. Nhìn rộng ra xã hội, tôi nhận ra rằng không chỉ riêng tôi, rất nhiều người bước vào con đường tâm linh cũng mang theo một tâm giống như vậy. Xã hội ngày nay đề cao thành tựu nhanh, làm thì có kết quả rõ ràng, và thích những kiểu như trải nghiệm đặc biệt. Ngay cả trong lĩnh vực tu luyện, nhiều người cũng vô thức mang tư duy đó vào. Tu là phải thấy gì cái gì đó. Tu là phải có cảm giác gì đó. Tu là phải khác người. Nhưng chính những suy nghĩ đó lại là thứ kéo con người xuống. Tôi từng giống như một người đứng trên cây cầu. Cây cầu đó rất dài. Hai bên là gió lớn. Dưới chân là khoảng không. Nếu tôi chỉ tập trung vào từng bước chân, thì tôi sẽ đi qua. Nhưng nếu tôi cứ nhìn xuống, hoặc cứ nghĩ khi nào đến đích, thì tôi sẽ mất thăng bằng. Truy cầu chính là nhìn xuống, còn tu luyện là bước tiếp. Xã hội hiện nay có một đặc điểm rất rõ. Cái gì cũng phải nhanh, học nhanh, giỏi nhanh, thành công nhanh, và vô thức. Đôi khi tôi cũng mang tâm đó vào tu luyện. Tôi muốn nhanh tiến bộ, muốn nhanh có kết quả. Nhưng tu luyện lại đi ngược hoàn toàn. Nó không phải là một cuộc đua. Nó là một quá trình từng bước sửa mình. Trong xã hội, người ta đề cao điều có được gì đó. Nhưng trong tu luyện, lại là buông bỏ. Trong xã hội, người ta tin vào thấy mới tin.
Nhưng trong tu luyện, lại là tin rồi mới thấy. Nếu không nhận ra điều này, rất dễ mang tư duy người thường. Từ trải nghiệm của mình, tôi rút ra 3 điều cốt lõi. Thứ nhất là truy cầu là bản năng của người thường. Con người quen với việc có làm thì phải có được. Nhưng tu luyện lại đi ngược lại điều đó. Điều cốt lõi thứ hai là trải nghiệm không phải là tiêu chuẩn. Có người cảm nhận rõ sự việc. Có người không cảm nhận được gì. Nhưng điều đó không quyết định về tầng thứ là cao hay thấp. Điều thứ ba là tu tâm tính mới là gốc. Bạn có thể không thấy gì. Nhưng nếu bạn buông bỏ được chấp trước, đó mới là đề cao thật sự. Tính sư tính pháp không phải là lời nói, mà là trạng thái trong tâm. Tâm ta không nghi ngờ. Tâm ta không dao động. Và tâm ta không có điều kiện. Truy cầu là rào cản lớn nhất trong hành trình tu luyện của mình. Nếu ta càng muốn có thì càng không có. Tu luyện là quay về, không phải đi tìm. Không phải đi tìm cái mới, mà là quay về cái vốn có của nó. Sau tất cả, tôi hiểu ra một điều rất đơn giản, nhưng cũng rất khó làm. Cái gì nên có thì sẽ tự có. Cái gì không nên có thì cầu cũng không được. Nếu một người luôn nghĩ đến công năng, thì tâm họ đã rời xa tu luyện. Còn nếu một người chỉ tập trung sửa mình, thì dù không cầu họ vẫn đang tiến lên. Có một điều mà tôi nhận ra rất rõ. Sư phụ không thiếu gì để cho đệ tử của mình. Chỉ là mình có đủ tỉnh mà nhận hay không. Khi tâm đầy mong cầu, thì dù có ở ngay trước mắt cũng không thấy. Khi tâm trở nên đơn giản, thì những điều cần có tự nhiên sẽ đến. Kinh nghiệm lớn nhất của tôi là đừng dùng tâm người thường để tu luyện. Đừng lấy cảm giác làm tiêu chuẩn. Và đặc biệt, đừng truy cầu. Thay vào đó, ta hãy học pháp cho vững. Hướng nội mà tìm. Và giữ tâm bình thản trước mọi trạng thái. Khi tôi buông được tâm truy cầu, tôi lại cảm thấy con đường trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Nếu có ai hỏi tôi, có nên cầu công năng, cầu thiên mục không? Tôi sẽ trả lời, không phải là được hay không, mà là không cần thiết. Khi thực sự bước vào tu luyện rồi, bạn sẽ hiểu. Điều quan trọng nhất, không phải là bạn thấy gì, mà là bạn trở thành người như thế nào. Còn bạn thì sao? Bạn đã từng có những suy nghĩ giống tôi không? Bạn đã từng cầu xin điều gì trong hành trình của mình không? Hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn ở phần bình luận. Tôi sẽ đọc và cùng trao đổi với bạn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.